Xe cấp cứu bây giờ không qua được. Diệp Mặc, hình như ông cụ đó gặp nguy hiểm. Anh không phải biết chút y thuật sao? Mau đến xem ông ấy đi. Đi, chúng ta đi xem. Để tôi xem. Anh là ai? Là bác sĩ sao? Tôi không phải. Hứa Vĩ, sao anh lại ở đây? Không phải anh đi nước ngoài rồi sao? Thanh Tuyết, không ngờ lại gặp em ở đây. Nghe nói em tìm được một người chồng vô dụng. Em đây không phải là tự làm khổ mình sao? Anh vẫn luôn không quên được em, nên anh đã quay về. Hứa Vĩ, tôi đã kết hôn rồi. Hơn nữa chồng tôi đang ở bên cạnh. Xin anh chú ý lời nói của mình. Đây chính là tên chồng vô dụng của em sao? Không phải bác sĩ mà còn dám cứu. Anh đây không phải là đem tính mạng bệnh nhân ra đùa giỡn sao? Tôi có thể cứu. Anh có thể cứu. Vậy thì nói cho tôi biết, ông ấy bị làm sao? Ông ấy bị bệnh tim, không còn chịu được bao lâu nữa. Nếu cậu chỉ muốn khoe khoang năng lực của cậu với vợ tôi không có thời gian chơi với cậu. Khoe khoang? Tôi là chuyên gia cấp 1 bệnh viện hạng 3, cần gì phải khoe khoang? Tôi thấy ông ấy chỉ bị thiếu oxy thôi. Hồi sức tim phổi là có thể khiến ông ấy tỉnh lại. Buồn cười. Hứa Vĩ, tôi nghe nói cậu học chuyên ngành y học lâm sàng. Vậy cậu xem có thể cứu ông cụ không? Được, chuyện nhỏ này cứ để tôi lo. Tránh ra. Ông, cậu làm gì ông tôi rồi? Tôi nói cho cậu biết, nếu ông tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ không tha cho cậu. Đại ca, anh không phải nói là có thể cứu ông ấy sao? Anh cứu ông tôi với. Anh cứu ông ấy với. Tôi không cứu được ông cô, hắn cứu được sao? Nếu hắn cứu được thì mặt trời mọc đằng Tây. Cậu im miệng. Cậu không cứu được thì đừng có cứu. Tránh ra. Cậu đây nào phải đang cứu người, rõ ràng là đang lấy mạng người. Tôi nói cho cậu biết, nếu ông cụ bây giờ có vấn đề thì không liên quan gì đến tôi. Hứa Vĩ, yên lặng chút đi. Thanh Tuyết, tôi đang nhắc nhở hắn. Hắn cái gì cũng không biết mà còn giả vờ. Nếu ông cụ này có thể tỉnh dậy, tôi sẽ ăn phân. The film was translated and narrated by M Media. Ông đây là bị sao vậy? Ông, tốt quá. Ngồi dậy nào. Đại ca, cảm ơn anh. Nhà họ Tần chúng tôi nhất định sẽ báo đáp anh. Anh đúng là hoa đà tái thế. Chỉ là việc nhỏ thôi. Đúng rồi, ông cô bây giờ không có vấn đề gì nữa, nhưng mà sau này phải đến bệnh viện để điều trị giai đoạn sau. Được, tôi gọi xe cấp cứu rồi. Được. Ông cụ bây giờ không sao rồi. Có cần tìm nhà vệ sinh cho anh không? Bao no luôn. Tất cả đều nhờ vào tôi điều trị lúc nãy. Ông cụ nôn ra là máu ứ. Dù sao thì tôi cũng là chuyên gia cấp 1. Chuyên gia cấp 1? Cậu là chuyên gia gì chứ? Chuyên gia cấp 1 suýt chút nữa hại ông tôi mất mạng. Thả đi công trường khuôn gạch còn hơn. Ông cô không sao rồi, chúng tôi đi trước đây. Đại ca, là thế này, hôm nay tôi bận đưa ông đi bệnh viện, không có thời gian báo đáp anh. Đây là một tấm thẻ vàng, ở tất cả các khách sạn 5 sao trên toàn quốc đều có thể tùy ý sử dụng. Không biết ngài tên gì? Để sau này tôi báo đáp ngài. Tôi tên là Lôi Phong. Thẻ này tôi nhận, không cần báo đáp. Chờ cô ta về, cho chúng ta một lời giải thích. Giang Thanh Tuyết, ngươi quỳ xuống cho bà. Biết chuyện lần này gây ảnh hưởng đến tập đoàn lớn đến mức nào không? Tập đoàn lần này tổn thất mấy trăm triệu, cổ phiếu rớt giá, cổ đông rút vốn. Tất cả những điều này đều là do người đàn bà như ngươi gây ra. Ta dám động vào Thanh Tuyết, cái tay này của ngươi không cần nữa rồi, phải không? Đồ vô dụng, dám kéo tay ra. Thanh Tuyết, cho ta một lời giải thích hợp lý. Giang Thanh Tuyết, cô giải thích đi. Sao cô không giải thích nữa? Sản phẩm của chúng ta từ khi ra mắt vẫn luôn tốt, nhưng tại sao cô bán cho Lý Tổng lại xảy ra vấn đề? Có phải vì bà cưng chiều tôi, cô hận trong lòng, cô muốn đổ tội cho tôi? Tôi nói này Giang Thanh Tuyết, bà đối xử với cả nhà cô không tệ mà. Sao cô lại có thể làm ra chuyện như thế này?
Giang Thanh Tuyết, tôi thấy cô chính là tội đồ của Giang gia chúng ta, đáng lẽ phải mất mạng để tạ tội. Tôi thấy kẻ đáng phải mất mạng để tạ tội là tên đàn ông này mới đúng. Ta cho ngươi một cơ hội nói ra sự thật, đừng có khóc lóc van xin khi đã quá muộn. Đầu ngươi bị lừa đá rồi sao, đồ vô dụng nhà ngươi. Tập đoàn xảy ra chuyện lớn như vậy, tất cả đều là lỗi của Giang Thanh Tuyết, liên quan gì đến ta? Ngươi muốn đổ oan cho ta, khiến bà nội nghi ngờ ta. Ngươi đúng là tính toán kỹ lưỡng. Ngươi, Giang Phi, Diệp Mặc, ngươi im miệng. Bảo ngươi đi gặp Trần tổng ban hợp đồng, đến giờ vẫn chưa xong. Ngươi có tư cách gì mà nói? Cháu ngoan của ta là do ta nuôi lớn, bảo ta nghi ngờ nó. Mơ đi. Cảm ơn bà nội đã tin tưởng. Giang Thanh Tuyết, cả nhà các ngươi hôm nay nếu không cho bà nội một lời giải thích thì cút khỏi Giang gia. Giang Phi, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Phi Nhi, chẳng phải con nói Lý tổng đã mất mạng rồi sao? Chuyện này là sao? May mà chồng tôi phước lớn mạng lớn, được ân công Diệp Mặc cứu giúp. Giang lão phu nhân, bà đúng là dạy dỗ được một đứa cháu tốt. Giang tiểu thư giới thiệu sản phẩm cho tôi không có vấn đề gì cả, nhưng đứa cháu ngoan của bà vì muốn hãm hại Giang tiểu thư mà thật sự tốn không ít công sức, tặng tôi một củ Sâm Vương tẩm thuốc. Hai thứ này vốn không có độc tính gì, nhưng khi kết hợp lại thì trở thành độc dược, suýt chút nữa lấy mạng tôi. Giang Phi, ngươi thật độc ác. Không, không thể nào. Cháu ngoan của ta không phải người như vậy. Lý Đằng, ngươi vu khống, ngươi đang phỉ báng. Cẩn thận ta kiện ngươi. Được lắm, đồ vô dụng. Nhất định là ngươi đã mua chuộc Lý Đằng. Ngươi muốn hủy hoại chúng tôi. Được, đồ vô dụng, ngay cả người thân của mình mà cũng hãm hại. Ngươi còn là người nữa không? Diệp Mặc, ngươi thật không ra gì. Tiểu Tuyết, lát nữa con đừng có nhận tội thay hắn. Chuyện này nói thế nào đi chăng nữa cũng không liên quan gì đến con, nghe rõ chưa? Mẹ, đừng nói nữa. Ăn của ta, ở của ta, cuối cùng lại dùng thủ đoạn quỷ quyệt để hãm hại Giang gia. Thật là lòng lang dạ sói. Bà nội, bà đừng mắng nữa. Xem tờ xét nghiệm này đi, thứ này không thể làm giả được, có bằng chứng rõ ràng. Ta xem ngươi còn nói được gì nữa. Tờ xét nghiệm này tuyệt đối không thể để bà nội nhìn thấy, nếu không hôm nay ta tiêu đời chắc. Đồ vô dụng, làm giả tờ xét nghiệm để lừa bà nội, thật là nói bậy. Cút. Bà nội, bây giờ nhân chứng vật chứng đều có đủ. Nếu như bà vẫn còn nghi ngờ thì cứ để các cơ quan chức năng điều tra. Nhưng đến lúc đó tính chất của sự việc này đã khác rồi. Giang Phi rất có thể sẽ vì vậy mà ngồi tù mọt gông. Lý tổng, thằng bé không hiểu chuyện. Chuyện này mong ngài, nếu lời xin lỗi có ích thì cần luật pháp để làm gì? Giang lão phu nhân, chuyện hôm nay nếu không thể cho tôi một câu trả lời thỏa đáng, tôi sẽ khiến cả nhà họ Giang của các người trả giá đắt. Bà nội, người. Lý tổng, chuyện này là nhà họ Giang chúng tôi có lỗi với ngài. Tôi nguyện bồi thường 5 triệu. Chuyện này cứ để nó qua đi được không? Ân công, ngài xem chuyện này. Lý tổng, ông hỏi tên phế vật này làm gì? Đây là chuyện của nhà họ Giang chúng tôi với ông, không liên quan đến hắn. Con câm miệng cho ta. Đều là người một nhà, nghĩ kỹ rồi hãy nói. Tên phế vật nhà ngươi, hôm nay nếu muốn để bà nội khó xử, tôi sẽ đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi nhà họ Giang. Hôm nay nếu chuyện này là do Thanh Tuyết làm thì anh sẽ làm gì Thanh Tuyết? Đến lúc này rồi còn dọa người khác. Tôi biết bà nội cưng chiều anh, nhưng anh nghĩ tôi sẽ quan tâm sao? Cách chức trưởng phòng kinh doanh của Giang Phi ngay lập tức.
và trong vòng 1 tháng không được can thiệp vào bất cứ việc gì của tập đoàn. Còn nữa, quỳ xuống xin lỗi Thanh Tuyết. Không thể nào sao? Được. Vậy chuyện này cứ giao cho cơ quan chức năng giải quyết vậy. Làm theo lời Diệp Mặc nói đi. Tôi sai rồi. Anh đang xin lỗi đấy sao? Đồ phế vật. Mày đừng có quá đáng. Hôm nay tao cứ thích bắt nạt mày đấy. Không phục, mày có thể không xin lỗi. Đâu phải tao đi tù. Mày. Được. Thanh Tuyết, tôi sai rồi. Vẫn còn thiếu. Chưa đủ đâu, thêm nữa đi. Tôi sai rồi. Diệp Mặc, thôi đi. Đều là người một nhà. Được. Vợ tôi đã lên tiếng rồi, thì anh đứng dậy đi. Nhớ kỹ, đều là người một nhà, phải thương yêu nhau, không được tái phạm đâu đấy. Từ hôm nay trở đi, Giang Phi trong vòng 1 tháng không được tham gia vào bất cứ việc gì của tập đoàn. Giao chức vụ cho Thanh Tuyết. Bây giờ được rồi chứ? Cảm ơn bà nội sáng suốt. Nếu không còn việc gì nữa, vậy chúng tôi xin phép đi trước. Bà nội. Ngồi đi. Thằng phế vật này. Cứ chờ đấy. Súc sinh, quỳ xuống cho ta. Bà nội, con sai rồi. Lý do con làm vậy đều là vì Giang gia chúng ta. Giang Thanh Tuyết dù sao cũng là phận nữ nhi, cũng đã gả đi rồi. Nếu cô ta nắm giữ quyền lực của Giang gia, thì Giang gia này sẽ đổi chủ mất. Chuyện con làm, ta không trách con. Vấn đề là để thằng phế vật đó nắm được thóp, làm hỏng việc. Ta mới không nhịn được nữa. Bà nội, cho con thêm một cơ hội nữa. Sẽ không có lần sau nữa đâu. Đứng dậy đi. Tháng này hãy tự kiểm điểm lại bản thân. Đừng để bà nội phải dọn dẹp hậu quả cho con nữa. Dù sao sau này con còn phải kế thừa Giang gia. Lý tổng, lần này làm phiền ngài rồi. Ân công, sau này nếu có việc cần đến Lý đằng tôi sẽ xông pha lửa đạn, quyết không chối từ. Nhất định. Không cần tiễn nữa, đi thong thả. Tạm biệt. Thì ra là chuyện này. Hai đứa đã chuẩn bị từ trước rồi sao? Tiểu Tuyết, sao con không nói sớm cho mẹ và ba con biết? Nếu tim cha mẹ không khỏe thì đã bị hai người dọa mất mạng rồi. Con đã nói rồi mà. Diệp Mặc đã có chuẩn bị. Mẹ không tin thôi. Thằng phế vật đó làm được gì chứ? Đều là nhờ con gái mẹ thông minh cả. Thôi, không nói nữa. Chúng ta về nhà thôi. Được. Dạo này Thanh Tuyết vất vả quá rồi. Hôm nay mình hầm canh gà cho cô ấy bồi bổ. Cô không có lựa chọn nào khác đâu. Vẫn nên nghe tôi đi. Hoàng tổng đừng như vậy. Tôi có chồng rồi. Cô có chồng. Cô có chồng thì tôi càng hưng phấn. Nghe nói sau khi cô kết hôn với chồng mình, hai người vẫn ngủ riêng, chưa từng chạm vào một ngón tay của cô. Thật là hời cho tôi. Thân hình này, khuôn mặt này, ngủ một lần đủ để tôi giảm 10 năm tuổi thọ. Hoàng tổng, cô càng phản kháng tôi càng hưng phấn. Hoàng tổng, anh là đồ khốn nạn, đồ vô lại. Anh buông ta ra. Buông cô ra. Con vịt đã đến miệng này, sao tôi có thể để nó bay được? Tôi nằm mơ cũng muốn chơi cô. Hôm nay
Thần tiên cũng không cứu được cô. Buông cô ấy ra. Ngươi là ai? Ngươi, cút. Vợ, không sao chứ? Em không sao, Diệp Mặc. Thì ra ngươi chính là tên chồng phế vật của phó bộ trưởng Giang sao? Tới vừa đúng lúc. Để ngươi xem chơi vợ ngươi như thế nào. Dám động vào vợ ta, ngươi về chầu trời đi. Ngươi dám đánh ta? Ngươi biết lão tử là ai không? Ta mặc kệ ngươi là ai. Ngươi dám động vào vợ ta, hôm nay ta muốn lấy mạng ngươi. Diệp Mặc, đừng manh động. Tập đoàn chúng ta làm sao bây giờ? Được, ta cho ngươi một cơ hội. Còn có lần sau, ta sẽ lấy mạng ngươi, nghe rõ chưa? Cút. Muốn mạng Hoàng tổng? Các ngươi thật có bản lĩnh đấy. Giang Thanh Tuyết, cô đối xử với Hoàng tổng như vậy, tôi thấy cô là không muốn làm nữa rồi. Bà cụ đã hạ tử lệnh, bảo chúng ta phải đạt được hợp tác với Hoàng tổng. Các ngươi làm như vậy, đặt lợi ích của công ty ở đâu hả? Mau quỳ xuống dập đầu, xin lỗi Hoàng tổng đi. Quỳ xuống dập đầu. Đánh gãy tay thằng nhãi này cho ta. Còn nữa, bảo vợ nó cởi hết đồ ra hầu hạ ta. Như vậy ta còn có thể cân nhắc tiếp tục hợp tác với các ngươi. Xem ra vừa rồi đánh ngươi là đánh nhẹ rồi. Vương Kiên, phế bỏ tên phế vật này cho ta. Người đâu? Phế bỏ tên phế vật này. Dừng tay. Là Hoàng tổng giở trò đồi bại với tôi trước. Diệp Mặc vì bảo vệ tôi nên mới ra tay đánh hắn. Giang Thanh Tuyết, cô thật biết diễn trò đấy. Sao cô không đi đóng phim nhỉ? Thật đáng tiếc. Còn vu khống Hoàng tổng. Hoàng tổng mà lại để ý đến cô sao? Hoàng tổng là người có thân phận gì chứ? Loại đàn bà nào mà không tìm được chứ? Tôi sẽ tính sổ với cô sau. Tránh sang một bên đi. Vợ, trốn đằng sau anh đi, kẻo lát nữa văng máu lên người em. Về nhà lại phải giặt đồ. Nói đúng lắm. Giang Thanh Tuyết, cô mau tránh ra sau đi, kẻo lát nữa máu của tên phế vật này văng lên người cô. Lúc thân mật với Hoàng tổng, phá hỏng hứng thú của Hoàng tổng thì không hay đâu. Lên cho ta. Ngươi dám đánh trả tên phế vật ở rể này? Tao thấy mày sống chán rồi. Mày vẫn chưa hiểu tình hình sao? Vừa rồi có phải mày sai người, không được đến gần phòng khách không? Là tao thì đã sao? Mày muốn đắc tội với Hoàng tổng sao? Lão phu nhân sẽ không tha cho Giang Thanh Tuyết đâu. Ngay cả mày cũng tiêu đời. Cái này không cần mày bận tâm. Diệp Mặc, đừng để xảy ra án mạng. Còn có lần sau, tao lấy mạng mày. Diệp Mặc, Giang Thanh Tuyết, chúng mày cứ đợi đấy. Cút hết cho tao. Diệp Mặc, chuyện lần này bà nội em sẽ gánh cho anh. Còn về Hoàng Dương, chắc chắn sẽ xử anh. Cho nên anh đừng đi đâu cả. Chuyện bà nội em không cần gánh. Chuyện này anh sẽ giải quyết. Còn nữa, sự an toàn của anh em càng không cần lo lắng. Hắn ta không làm gì được anh. Diệp Mặc, em nói nghiêm túc đấy. Bớt giận đi. The film was translated and narrated by M Media. Hai đứa về vừa đúng lúc. Bây giờ, lập tức, nhanh chóng ly hôn đi. Mẹ, con sẽ không ly hôn với Diệp Mặc. Chuyện của hai đứa ở tập đoàn, cái thằng Giang Phi đáng ghét đó đã kể hết cho mẹ qua điện thoại rồi. Tiểu Tuyết, bây giờ con còn lựa chọn nào khác nữa không? Bây giờ con ly hôn với nó đi. Kết hôn với Hoàng Dương, chuyện này vẫn còn xoay chuyển được. Con có thể bảo vệ Thanh Tuyết. Mẹ tin con. Đồ vô dụng. Cậu dùng cái gì để bảo vệ Tiểu Tuyết? Hàng xóm của cậu sao? Cậu tưởng cậu là ai? Còn bảo vệ Tiểu Tuyết nữa. Bao nhiêu năm rồi, Tiểu Tuyết đã phải chịu bao nhiêu uất ức. Có lần nào cậu bảo vệ được con bé đâu. Lần này, xin mẹ hãy tin con sẽ bảo vệ Thanh Tuyết. Nếu con không bảo vệ được cô ấy, con sẽ ly hôn với cô ấy. Diệp Mặc, Tiểu Tuyết, tin anh đi. Chỉ cần hoàn thành điều kiện bà đưa ra, Hoàng Dương không đáng lo. Anh đi tìm Trần Thúc. Hắn tưởng hắn là ai? Con trai ruột của người ta sao? Người ta dựa vào đâu mà đảm bảo đưa hợp đồng cho hắn?
Đợi quay về ly hôn với Tiểu Tuyết đi. Làm gì? Có hẹn trước không? Không có. Gặp Trần tổng của các người còn cần hẹn trước nữa sao? Vừa nhìn anh là biết đồ nhà quê rồi. Anh tưởng Trần tổng của chúng tôi là ai muốn gặp cũng được gặp sao? Biết điều thì cút xéo cho tôi. Dám lề mề, đừng trách tôi cho anh một trận. Cút. Anh ồn ào cái gì? Trần tổng, tôi đang định đuổi tên nhà quê này đi. Đồ không biết điều. Đến phòng tài vụ nhận lương. Cút ngay cho tôi. Trần tổng, tôi sai rồi. Cút. Diệp thiếu, thật sự xin lỗi cậu. Không sao. Được, chúng ta vào văn phòng nói chuyện, đi. Diệp thiếu, mời ngồi. Diệp thiếu hôm nay đến đây, có việc gì sao? Tôi biết tập đoàn của các anh và tập đoàn Dược vẫn luôn hợp tác. Vậy có tiện không nếu nhường cơ hội này cho Giang thị tập đoàn? Diệp thiếu nói gì vậy? Chuyện này đương nhiên không thành vấn đề. Vậy xin cảm ơn. Vậy ông cứ liên hệ trực tiếp với vợ tôi là được. Đúng rồi. Đừng để bất cứ ai biết thân phận thật của tôi. Được, không vấn đề gì. Vậy tôi đi trước. Diệp thiếu đi thong thả. Anh về rồi. Về rồi sao? Không bàn được gì chứ gì. Cậu thật sự tưởng cậu là con ruột của người ta sao? Nếu đã vậy, bây giờ ly hôn với Tiểu Tuyết ngay. Mẹ, là hắn nói vậy. Đâu phải mẹ ép. Bây giờ cuối cùng cũng có thể thoát khỏi tên vô dụng này rồi. Trần tổng. Diệp Mặc, anh làm thế nào vậy? Trần tổng thật sự đồng ý hợp tác với chúng ta. Ông ấy bảo em bây giờ đến ký hợp đồng. Cái gì? Vừa rồi là Trần tổng gọi điện. Sao có thể như vậy được? Anh ta chỉ là hàng xóm thôi. Chẳng lẽ thật sự là con ruột của người ta? Trần tổng có thể đồng ý, anh cũng rất bất ngờ. Mẹ, con đã làm được. Cậu chỉ là gặp may thôi, chứ có bản lĩnh gì đâu chứ. Mẹ bớt nói vài câu đi. Nếu không có Diệp Mặc, làm sao con có thể đàm phán hợp tác với Trần tổng được? Diệp Mặc, cảm ơn anh. Chúng ta cần khách sáo sao? Đúng rồi, Trần tổng không phải bảo em đi ký hợp đồng với ông ấy sao? Anh đi cùng em. Mẹ, vậy chúng con đi đây. Đi đi. Tên phế vật này thật sự gặp may mắn. Dù sao thì Tiểu Tuyết không cần phải đi theo tên dê sồng đó. Đây quả là một chuyện tốt. Alo, Trần Thúc. Hiện tại nhà họ Giang không tin hợp đồng là thật. Vẫn phải làm phiền ngài nói với họ một chút. Giang lão phu nhân, bà là không muốn cùng Trần thị tập đoàn hợp tác. Nếu như vậy, vậy chúng ta không cần thiết phải hợp tác. Không, Trần tổng, chúng tôi không phải ý này. Bà nội, Thanh Tuyết đã lấy được hợp đồng với Trần tổng. Vậy cô ấy có phải là công thần của Giang gia không? Công thần? Chẳng lẽ đây không phải là điều cô ta nên làm sao? Chuyện của tập đoàn có phần để anh lên tiếng sao? Quên lời bà nội đã nói rồi sao? Trong vòng 1 tháng, anh không được nhúng tay vào tất cả công việc của tập đoàn. Ngươi, Phi Nhi, con im miệng cho ta. Thanh Tuyết, lần này con là đại công thần, con muốn phần thưởng gì? Bà nội. Con không cần, bà nội. Thanh Tuyết hiện tại là phó bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Con nghĩ có thể đề bạt cô ấy lên làm bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Các người đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Được, vậy thì đề bạt Thanh Tuyết lên làm bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Bà nội. Thanh Tuyết, làm cho tốt. Lần này làm rất tốt. Các con cũng mệt rồi, về nghỉ ngơi đi. Cảm ơn bà nội. Vậy chúng con xin phép về. Đang uống trà đấy sao? Nhàn nhã thật đấy. Đồ vô dụng. Hôm sau tôi mời nhà mẹ đẻ đi ăn ở khách sạn Quân Duyệt. Lúc đó cậu lái xe nhé. Đến khách sạn rồi, cậu phải cẩn thận đấy.
Ít nói thôi. Lỡ mà hỏng việc thì tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Vâng, mẹ yên tâm. Thưa quý ông quý bà, mọi người có đặt bàn trước không? Không có. Xin lỗi, khách sạn chúng tôi nếu không đặt bàn trước thì chỉ có thể ngồi ở bàn ngoài sảnh, dùng bữa thôi. Chị mời em ăn mà. Lại không đặt phòng riêng. Chị coi thường nhà mẹ đẻ em sao? Hay là không có tiền mà mời? Nếu không có tiền thì cần gì gọi em đến chứ? Thật là xui xẻo. Chị bận quá nên quên mất. Bận quá nên quên mất, chị. Hoàn cảnh nhà chị em đâu phải không biết. Anh rể bị bệnh, cần tiền. Thanh Tuyết một tháng kiếm được mấy đồng, làm được gì chứ? Nếu không có tiền thì đừng có ra vẻ ta đây. Chị thật sự làm em thất vọng. Dì ơi, chuyện có tiền mời hay không là do khách sạn yêu cầu đặt trước. Lại còn kiếm cớ nữa. Nghèo thì cứ ngoan ngoãn làm cháu ngoan đi. Bày đặt làm đại gia. Ai bày đặt? Nào, đặt cho tôi phòng riêng tốt nhất. Đồ vô dụng, cậu đúng là làm tôi buồn cười quá đi mất. Cậu chỉ là thằng con rể vô dụng nhà chị tôi, chỉ bằng cậu đưa đại cái thẻ mà muốn người ta cho chúng tôi phòng tốt nhất. Nằm mơ giữa ban ngày. Đồ vô dụng, còn chưa đủ mất mặt hay sao? Mau cút ra ngoài. Đây chính là thẻ hội viên toàn quốc tiêu dùng không giới hạn của khách sạn chúng tôi. Thẻ vàng. Cô nhìn nhầm rồi. Hắn chỉ là một tên vô dụng, sao có thể có thẻ hội viên toàn quốc của khách sạn các cô được? Cho dù là thật thì cũng là do tên vô dụng này ăn trộm. Không, tôi đã kiểm tra rồi. Thẻ này không liên kết với bất kỳ thông tin nào hắn đưa ra, tức là thuộc sở hữu của hắn. Diệp Mặc, sao cậu lại có được thẻ vàng này? Mẹ, người ta tặng đấy. Mình cứ ăn cơm trước đã, về rồi nói. Đúng vậy, chúng ta vào ăn cơm trước đi. Cho gì cũng được mở mang tầm mắt. Đây có lẽ là cả đời gì lần đầu tiên đến khách sạn 5 sao ăn cơm đấy. Cô em, tôi dẫn cô đi mở mang tầm mắt. Đi thôi. Chị, em đột nhiên nhớ ra em còn có chút việc. Hôm nay không ăn cơm cùng mọi người được. Em đi trước nhé. Cô không đi nữa sao? Gì? Mẹ, vậy chúng ta vào trước đi. Được, chúng ta đi thôi, đi. Alo. Nhà máy xảy ra chuyện rồi. Hôm sau là ngày Trần Thị tập đoàn giao hàng rồi. Nhưng Giang Phi lại giở trò sau lưng. Hôm sau căn bản không thể giao hàng được. Đồ vô dụng. Nếu như cậu có chút bản lĩnh, Tiểu Tuyết cũng không đến nỗi bị bắt nạt thành ra thế này. Số tôi sao lại khổ thế này? Kiếm được tấm chồng không ra gì, con gái cũng lấy phải đồ bỏ đi. Anh đi tìm Trần Thúc nói rõ tình hình, ông ấy sẽ hiểu thôi. Cậu đi tìm Trần Tổng. Vậy cậu tìm ông ấy mượn 80 vạn cho ba cậu chữa bệnh đi. Mẹ, Trần Tổng và Diệp Mặc cũng không có quan hệ gì mấy. Hơn nữa lần này có thể hợp tác với tập đoàn cũng đã nể mặt Diệp Mặc rất nhiều rồi. Nói cho cùng thì vẫn là đồ vô dụng bất tài. Nếu Tiểu Tuyết có mệnh hệ gì, hai người cứ ly hôn đi. Mẹ, con sẽ không ly hôn với Diệp Mặc đâu. Tin anh đi, anh sẽ giải quyết chuyện này. Giải quyết? Cậu lấy gì mà giải quyết? Cậu thật sự nghĩ mình là con ruột của người ta sao? Alo, Trần Thúc. Thúc đang ở đâu vậy? Tôi cũng đang ở đây. Vậy thì được, vừa hay tôi có chút việc muốn nói với Thúc. Vậy Thúc qua tìm tôi phải không? Được, tôi đợi Thúc ở đây. Nói cứ như thật ấy. Trần Tổng là người như thế nào? Cậu là ai chứ? Ông ấy thật sự sẽ đến sao? Vâng, Trần Tổng vừa hay đang ở đây. Đợi ông ấy đến, em nói rõ mọi chuyện với ông ấy sẽ hiểu thôi. Trần Thúc, Thúc đến rồi, cháu trai. Có chuyện gì vậy? Chuyện cụ thể thì để vợ tôi nói với Thúc vậy. Trần Tổng, là thế này,
Hàng của chúng tôi ngày mai có thể không giao đúng hẹn được. Ngài xem, ngài có thể gia hạn cho chúng tôi vài ngày được không? Về phần lợi nhuận, chúng ta có thể thương lượng lại. Không sao, lợi nhuận vẫn theo như trước đây. Không phải chỉ là gia hạn vài ngày thôi sao? Cảm ơn Trần Tổng. Trần Tổng, thật là sáng suốt. Cả nhà chúng tôi vô cùng cảm kích. Là Giang Phi. Bật loa ngoài. Trần Tổng cũng ở đây, mọi người cùng nghe nhé. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Hôm sau là phải giao hàng cho Trần Thị Tập đoàn rồi. Bây giờ còn thiếu 1/10. Cô muốn hại nhà họ Giang sao? Giang Phi, là anh bảo người của mình chậm trễ công trình, giờ lại đổ lỗi cho tôi. Giang Thanh Tuyết, tôi nói cho cô biết, dù là tôi thì cô làm gì được tôi. Nói thật cho cô biết, bà nội đã nói rồi, từ hôm nay trở đi, dự án của Trần Thị Tập đoàn sẽ do tôi phụ trách. Cô cút đi cho tôi, đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi Giang Thị Tập đoàn. Tôi nói cho anh biết, dự án của chúng tôi chỉ công nhận Giang Thanh Tuyết. Nếu đổi người, chúng tôi sẽ chấm dứt hợp tác. Sao Trần Tổng lại có mặt ở đó? Được lắm, Giang Thanh Tuyết. Bà nội, không ngờ Giang Thanh Tuyết lại thâm độc như vậy. Trần Tổng lại ở bên cạnh Giang Thanh Tuyết. Ông ấy nói, ông ấy chỉ công nhận Giang Thanh Tuyết. Trước đây, con hoàn toàn không biết Trần Tổng ở bên cạnh Giang Thanh Tuyết, nên con mới đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi tập đoàn. Đồ vô dụng, chẳng làm nên trò trống gì. Bất kể dùng cách gì, con phải mời Giang Thanh Tuyết về cho ta. Nếu không thì cút khỏi nhà họ Giang cho ta. Bà nội, cho con một cơ hội, con nhất định sẽ mời Giang Thanh Tuyết quay về. Làm vậy có phải không ổn lắm không? Thằng Giang Phi vô dụng đó sẽ tự đến cầu xin Tiểu Tuyết quay về. Bọn họ không còn lựa chọn nào khác. Đồ vô dụng, mày biết cái gì? Bà già đó cưng chiều thằng vô dụng đó như vàng như ngọc. Chúng ta dựa vào Trần Tổng để uy hiếp bọn họ. Bọn họ chắc chắn sẽ không đến đâu. Họ sẽ đến. Mơ tưởng hão huyền. Nếu bọn họ đến, tôi sẽ viết ngược chữ vương của mình. Anh đi mở cửa. Quốc Long, anh cả, lâu rồi không gặp. Anh cả vẫn khỏe chứ? Khách quý, tôi gả vào nhà họ Giang mấy chục năm rồi, chưa từng thấy hai người đến bao giờ. Đây là mặt trời mọc đằng Tây sao? Thanh Tuyết, đại bá thay Phi Nhi xin lỗi con. Vì Giang gia chúng ta, con vẫn nên về đi, tiếp tục phụ trách dự án của Trần Tổng, được không? Đại bá, ai sai người đó xin lỗi. Ông thay Giang Phi xin lỗi. Thế này có được không? Đồ vô dụng, cậu chỉ là người ngoài. Đây là chuyện của Giang gia chúng tôi, khi nào đến lượt cậu xen vào? Giang Phi, anh ấy là chồng tôi. Lời anh ấy nói chính là lời tôi nói. Đồ tiện nhân. Có thể gọi cô về là coi trọng cô, đừng có được voi đòi tiên. Làm gì? Cớ gì đánh người? Hắn dựa vào cái gì mà mắng vợ tôi? Ai cho anh cái gan? Đồ vô dụng, mày dám động tay với tao? Xin lỗi vợ tôi. Xin lỗi. Mơ đi. Được, không xin lỗi, hôm nay tôi sẽ xem xương anh cứng đến đâu. Xin lỗi, hảo hán không sợ thiệt trước mắt. Xin lỗi. Đồ vô dụng, mày cứ chờ đấy. Đánh người sướng lắm sao? Mày chỉ là đồ vô dụng. Hôm nay anh đối xử với họ như vậy, về nhà hắn sẽ mách với bà cụ. Thế này thì hay rồi, cả nhà chúng ta đều sẽ bị đuổi khỏi Giang gia. Bà nội, tên vô dụng Diệp Mặc kia đã đánh chúng con. Hắn căn bản không cho chúng con cơ hội nói chuyện. Bà nội, lần này bà nhất định phải làm chủ cho cháu.
Diệp Mặc, Thanh Tuyết, đánh tôi sẽ phải trả giá đắt. Cậu ta sẽ không thật sự đi mách lẻo chứ? Không đâu mẹ, yên tâm, chắc chắn hắn không có gan đó. The film was Alo. translated and narrated by M-Media. Được. Tiểu Tuyết, điện thoại của ai vậy? Của bà nội. Bà ấy bảo tối nay cả nhà cùng đến khách sạn Liên Hoa. Tiêu rồi. Chắc chắn là thằng nhóc đó mách lẻo rồi. Thế này thì hay rồi, cả nhà chúng ta sẽ bị đuổi khỏi Giang gia. Đồ vô dụng, đều là chuyện tốt cậu đã làm đấy. Đừng lo, mẹ. Đến bây giờ, cậu vẫn còn mơ tưởng hão huyền. Được. Tối nay, nếu chúng tôi bị đuổi khỏi Giang gia, tôi sẽ không tha cho cậu. Mẹ, đừng nói nữa. Chúng ta chuẩn bị đến khách sạn thôi. Giang Thanh Tuyết, cô chuẩn bị cút khỏi Giang gia cho tôi. Đánh tôi, đây là cái giá mà ngươi phải trả. Phi Nhi im miệng. Bà nội, bà làm gì vậy? Bác sĩ nói bà không được uống rượu. Ly rượu này ta nhất định phải uống. Ai cũng không cản được ta. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Xem cô đã làm chuyện tốt gì kia. Cô làm bà tức giận đến mức nào rồi? Im miệng cho ta. Tuyết Nhi, ta lấy danh nghĩa nhà họ Giang mời con về. Hãy nể mặt bà. Bà nội bà chẳng phải đã nói sẽ làm chủ cho con sao? Đồ nghịch tử, lắm lời nữa thì cút khỏi nhà họ Giang cho ta. Bà nói xuông. Chỉ muốn Thanh Tuyết quay về. Ta không đồng ý. Việc đi ở của Thanh Tuyết chẳng qua chỉ là một câu nói của bà. Tôi không tin bà. Đồ vô dụng. Ngươi là cái thá gì mà dám nói chuyện với bà như vậy? Im miệng. Vậy ngươi muốn thế nào? Ký với Thanh Tuyết một bản thỏa thuận. Dù bất cứ chuyện gì xảy ra, bà cũng sẽ không đuổi nhà Thanh Tuyết ra khỏi nhà họ Giang. Ngươi nằm mơ giữa ban ngày. Vậy nếu ta không đồng ý thì sao? Không ký, Thanh Tuyết sẽ không chịu trách nhiệm dự án của Trần Tổng. Thanh Tuyết, chúng ta đi. Đồ vô dụng. Ngươi như vậy sẽ hại mất mạng cả nhà chúng ta. Được, chúng ta đi. Muốn ép bà? Ngươi tưởng bà sợ ngươi sao? Cút ngay. Được, ta đồng ý. Bà ơi, người bị lẫn rồi. Đồ khốn. Sẽ có ngày các ngươi đẹp mặt. Thanh Tuyết, làm tốt vào, đừng làm ta thất vọng. Bà, con sẽ cố gắng. Đi thôi. Bà cuối cùng cũng chịu ký rồi. Thật tốt. Phu nhân đang ở trong xe. Bà ấy muốn gặp cậu. Đợi anh ở đây. Tiểu Tuyết, Diệp Mặc đi đâu rồi? Ba con sức khỏe không tốt. Chúng ta về trước đi. Vậy hai người về trước đi. The film was translated and narrated by M-Media. Bà bảo Trần Thúc giúp ta. Ta rất biết ơn. Chỉ vậy mà muốn ta quay về sao? Không thể nào. Bỏ ngay cái suy nghĩ đó đi. Mặc Nhi, con hiểu lầm rồi. Mẹ chỉ là nhớ con, muốn nói chuyện với con thôi. Mẹ biết mình sai rồi. Nhớ ta thì chi bằng cho ta ít tiền tiêu xài. Còn việc gì nữa không? Không có việc gì thì ta đi đây. Chuyển cho Mặc Nhi 10 triệu. Được rồi, phu nhân. 10 triệu mà muốn ta quay về. Mơ đi. Chờ sốt ruột rồi phải không? Cha mẹ đâu? Họ đi trước rồi. Vậy phu nhân gì đó tìm anh có việc gì sao?
Đó là một người quen biết với Trần Thúc, biết anh biết xoa bóp, muốn anh giúp bà ấy xoa bóp. Là vậy sao? Vẫn còn sớm. Chi bằng chúng ta đi dạo phố đi. Được. Thanh Tuyết, từ trước đến nay anh cũng chưa từng tặng em món quà nào ra hồn ra vía cả. Hôm nay anh tặng em một món quà nhé. Diệp Mặc, anh đã thay đổi rồi. Sao vậy? Thay đổi theo chiều hướng xấu rồi? Không phải, anh trở nên cực kỳ có cảm giác an toàn. Thôi được rồi, anh đi chuẩn bị bất ngờ cho em. Ở đây, đừng chạy lung tung nhé. Thanh Tuyết. Tiểu Tĩnh. Vậy đây là tên chồng vô dụng của cô sao? Tiểu Tĩnh, đó là chồng tôi. Xin cô tôn trọng một chút. Được, chúng ta cũng lâu rồi không gặp nhau. Cùng nhau đi dạo đi. Tôi còn phải đợi chồng tôi nữa. Cô nhắn cho anh ta là được rồi. Đi. Tiểu Tĩnh, sao cô lại đưa tôi đến đây? Có người muốn gặp cô nên đã cầu xin đến tôi. Thanh Tuyết, trùng hợp quá. Chuyên gia Hứa đến rồi. Thanh Tuyết, tôi nói cho cô biết nhé, chuyên gia Hứa bây giờ chính là bác sĩ chuyên khoa cấp 1 của bệnh viện hạng 3. Người thì đẹp trai, lại giàu có. Hơn nữa, anh ấy vẫn luôn yêu cô sâu đậm. Tôi nghĩ cô có thể cân nhắc một chút. Tiểu Tĩnh, trò đùa này chẳng buồn cười chút nào. Thanh Tuyết, tôi không đùa đâu. Tên chồng vô dụng của cô sao? Đừng nói là xe 100 vạn, xe 50 vạn còn chẳng mua nổi cho cô. Hắn ta chẳng xứng với cô chút nào. Thanh Tuyết, thích không? Tặng em đấy. Chiếc xe này, một thằng ở rể như anh chỉ biết nấu nướng. Anh mua nổi sao? Vừa nhìn là biết xe thuê rồi. Chắc chắn rồi. Nếu hắn ta mua nổi thì tôi ăn nó luôn. Các người đủ rồi đấy. Chồng, mình đi thôi. Đợi đã. Muốn ăn xe của tôi? E rằng anh không có tư cách đó đâu. Thanh Tuyết, em thích món quà này chứ? Đây. Đi thôi, mình về nhà. Sau này ít chơi với mấy kẻ hám lợi đó đi. Em sẽ hư theo mất. Đi thôi. Diệp Mặc, anh lấy đâu ra tiền mua xe? Em quên rồi sao? Vừa nãy ở khách sạn, Trần Thúc bảo anh xoa bóp cho cụ già. Cụ già vui quá nên tặng xe cho anh. Cái này quý giá quá. Hay là anh trả lại cho người ta đi. Anh đã nói lúc đó rồi. Nhưng cụ già vừa nghe anh không nhận là giận. Nói nếu anh không nhận thì cụ ăn ngủ không yên. Mau nhìn kìa, có phải tụi nó không? Vợ ơi, đi thôi. Qua đó nghe tôi nói. Chiếc xe đó vừa nhìn là biết mới mua. Thật đáng ghét. Có tiền mua xe mà không có tiền chữa bệnh cho bố. Xem tôi xử lý nó thế nào. Chuyện này bà vẫn chưa làm rõ. Biết đâu chưa chắc đã là xe mua. Mẹ, chúng con về rồi. Tiểu Tuyết, cái xe đó là sao? Mới mua. Được lắm, con bé này. Con mới nhận dự án được mấy ngày mà dám dùng tiền của công ty đi mua cái xe xịn như vậy. Không phải con tự chuốc lấy phiền phức sao? Đầu óc bị lừa đá sao? Mẹ, xe đó không phải con mua, là Diệp Mặc mua. Nó mà mua nổi xe thì mẹ viết ngược chữ Vương. Mấy năm nay cậu không đi làm, đến cái quần lót của cậu cũng là con gái tôi bỏ tiền mua cho cậu. Có phải Trần Thúc cho con không? Hay lắm, đồ vong ân bội nghĩa. Nhận được tiền, không lo chữa bệnh cho bố mày, không nói hai lời đã đi mua cái xe mới đó. Mẹ, không phải, xe nhà mình cũng sắp hỏng rồi. Diệp Mặc cũng nghĩ cho con mà. Hơn nữa, anh ấy cũng không tốn tiền. Con bé này, mày tưởng mẹ bị lẫn sao? Xe đó không phải mua thì là được tặng sao? Đi bán cái xe đó cho mẹ. Không bán. Đồ vô dụng, mày muốn làm phản sao?
Diệp Mặc, hay là cứ nghe mẹ đi. Đây là quà anh chuẩn bị cho em. Cái nhà này, lão nương còn chưa mất thì còn chưa đến lượt cái đồ vô dụng này làm chủ. Mẹ, xem điện thoại này. 80 vạn. Con luôn nhớ bệnh của bố. Bệnh của bố con có thể chữa được, nhưng cần thời gian. Số tiền này là con mượn Trần Thúc cho bố đi chữa bệnh trước. Không đủ thì con sẽ nghĩ cách. Coi như cậu còn có lương tâm. Vậy mẹ còn bán xe không? Bán cái gì mà bán? Tao với bố mày còn chưa được đi cái xe xịn như vậy. Chiếc xe này hai ông bà già lái mấy hôm. Chiếc xe cả tàng ở nhà. Hai người cứ lái trước đi. Mẹ, chiếc xe này là của Diệp Mặc. Mẹ không thể như vậy. Cái gì mà của cậu ấy hay của con? Của cậu ấy chẳng phải là của nhà mình sao? Chìa khóa. Sao lại không vui? Tuy xe đó là anh tặng em, nhưng bản thân em cũng chưa lái mấy lần thì bị mẹ em lấy mất rồi. Sao vậy? Muốn bù đắp cho anh sao? Muốn lấy thân báo đáp? Vậy anh đây xin. Cung kính không bằng tuân mạnh rồi. Diệp Mặc, không sao chứ? Em không cố ý. Anh không sao. Em đừng khóc. Đều là tại anh. Anh thật sự không sao chứ? Thật sự không sao. Thời gian không còn sớm nữa, ngủ thôi. Không thể nào. Anh bỏ cái suy nghĩ đó đi. Thanh Tuyết, sao vậy? Hoàng Dương uy hiếp em, bắt em đến khách sạn với hắn ta một đêm. Nếu không đi, hắn sẽ dùng quan hệ khiến 3/5 đối tác tập đoàn chúng ta đều rút vốn. Tên khốn. Bài học lần trước cho hắn vẫn còn nhẹ quá. Diệp Mặc, không dám làm vậy. Tuy bây giờ chúng ta có hợp tác với Trần Thúc, nhưng 3/5 đối tác này đối với chúng ta mà nói là đòn chí mạng. Em yên tâm, chuyện này anh có thể giải quyết. Em gửi địa chỉ khách sạn cho anh. Hôm nay em cứ ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Diệp Mặc, thôi được rồi, đừng buồn nữa. Đây không phải chuyện gì to tát. Hoàng tổng, lần này chỉ cần anh hợp tác tốt với tôi, thằng phế vật làm nhục anh không chỉ có thể báo được thù, mà Giang Thanh Tuyết, anh muốn chơi thế nào cũng được. Chơi cả năm cũng không vấn đề gì. Cái này tôi biết rõ. Anh chắc chắn cô ta sẽ đến chứ? Cô ta không còn lựa chọn nào khác, trừ khi cô ta muốn Giang thị tập đoàn sụp đổ. Đi đây, Hoàng tổng. Đúng rồi, Hoàng tổng. Chơi cho đã nhé. Mỹ nhân, hôm nay tôi nhất định sẽ giày vò cô cho đã. Cục cưng, đừng vội. Anh đến đây. Sao lại là anh? Chứ anh tưởng là ai? Anh chơi cũng khá đấy. Thằng phế vật, mày dám đánh tao? Mày có biết chuyện này nghiêm trọng đến mức nào không? Nghiêm trọng thế nào? Nói thử xem. Biết điều thì bảo vợ mày đến ngủ với tao. Thằng phế vật, quỳ xuống cho tao. Như vậy tao còn có thể cân nhắc tha cho Giang gia. Nếu không, Giang gia cứ chờ tiêu đời đi. Người trông xấu xí, nghĩ cũng đẹp lắm, để vợ ta ngủ với ngươi. Ta quỳ xuống trước mặt ngươi. Ngươi nghĩ ta quan tâm sinh tử nhà họ Giang sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi còn muốn chơi vợ ta? Ngươi nói xem ta muốn làm gì? Ta tặng ngươi một câu: rồng có vảy ngược, chạm vào ắt mất mạng. Hôm nay ta muốn mạng ngươi. Đại ca, ta sai rồi. Đại ca, ngài tha cho ta đi. Đại ca. Film was translated and narrated by M Media. Được.
Nhưng ta nói một câu, ngươi phải ghi âm với ta một câu. Nghe rõ chưa? Ngài nói, Hoàng Dương ta dục vọng làm mờ mắt, bất chấp thủ đoạn, khiến tất cả đối tác của Giang thị tập đoàn rút vốn. Vì thế, đã uy hiếp Giang Thanh Tuyết ngủ với ta. Nói, Hoàng Dương ta sống không bằng chó lợn, dục vọng làm mờ mắt, bất chấp thủ đoạn, khiến tất cả đối tác của Giang thị tập đoàn rút vốn, còn uy hiếp Giang Thanh Tuyết ngủ với ta. Nhớ kỹ, còn có lần sau, ta khiến người sống trong đau khổ. Trần Thúc, thiếu gia, cậu định đi đâu vậy? Tôi đang định tìm Thúc. Trùng hợp quá, tôi tìm cậu cũng có chút việc. Vậy Thúc nói trước đi. Thiếu gia, hiện tại Diệp gia thật sự rất cần cậu. Cậu vẫn nên cùng phu nhân trở về đi. Cậu xem, ông nội sức khỏe không tốt. Em trai cậu. Thôi được rồi, Trần Thúc, chuyện này đừng nói nữa. Thiếu gia, tôi thấy, Trần Thúc, chuyện của tôi tương đối quan trọng. Tên Hoàng Dương đó uy hiếp vợ tôi. Nếu ông muốn giúp tôi, thì đi cùng tôi. Không giúp thì thôi. Thiếu gia nói gì vậy? Tôi giúp cậu, đi cùng cậu. Vậy thì lên xe đi. Vâng, cảm ơn thiếu gia. Ngồi cho vững nhé. Thằng danh con nào đây? Biết điều thì mau cút ra ngoài cho ta. Nếu không đợi ta ra tay, thì ngươi đừng hòng nằm viện. Nửa tháng mà ra được đâu. Ngươi chắc chắn muốn cản ta. Ta sợ quá đi mất. Hai vị không phải là con trai của chủ tịch đấy chứ? Giả vờ trước mặt ta sao? Biết điều thì cút xéo. Bảo vệ, người đâu? Có người gây rối. Sao anh vào được đây? Người đâu? Nếu anh làm những chuyện ghê tởm đó, không sợ người của anh đều biết, vậy thì để họ vào đây. Anh muốn thế nào? Tôi đã cho anh cơ hội rồi. Tôi không làm gì cả. Anh tưởng tôi tìm anh trước đây, đánh anh một trận rồi quay video lại là xong chuyện sao? Tôi thật ra chỉ muốn xem Giang Phi có tham gia chuyện đó không thôi. Không ngờ anh lại không biết điều, khiến tôi rất thất vọng. Khiến anh rất thất vọng. Anh tưởng Trần Bình chống lưng cho anh là có thể cứu Giang ra được sao? Rồng mạnh không đè được rắn địa phương. Không hiểu sao. Ra tay, để ta xem thằng nhãi này cứng miệng đến mức nào. Ra tay. Các ngươi đúng là làm ta nực cười. Thâu tóm sản nghiệp của ta, khiến đối tác của ta chấm dứt hợp tác với chúng tôi. Trần Bình, người họ Trần, không họ Diệp ở Trung Châu. Cái gì? Tất cả hợp đồng của công ty chúng ta đều bị cắt đứt. Lão gia cũng tức đến mức nhập viện. Ngươi, sao có thể? Nếu hắn chỉ là Trần Bình thì hắn tất nhiên không làm được. Hắn là người của Diệp gia Trung Châu, còn ta là người của Diệp gia Trung Châu, là người thừa kế duy nhất. Ngươi là người của Diệp gia Trung Châu, là người thừa kế duy nhất. Không thể nào. Ngươi rõ ràng chỉ là một tên ở rể. Diệp thiếu gia, tôi sẽ không bao giờ dám trêu chọc Giang Thanh Tuyết, sẽ không bao giờ dám chọc Giang gia nữa. Ngươi tha cho ta đi. Ngài hãy tha cho cả nhà chúng tôi. Nghe máy. Bật loa ngoài. Ghi âm. Hoàng tổng, trước tối nay, dù có chuyện gì xảy ra, cũng đừng để những đối tác đó hợp tác với Giang gia chúng tôi. Qua hết đêm nay, người muốn lấy mạng Diệp Mặc hay ngủ với Giang Thanh Tuyết đều có thể thỏa mãn ngươi. Được. Nhớ kỹ, đừng để bất cứ ai biết thân phận của ta, nếu không hậu quả ngươi biết đấy. Được. Đúng rồi. Lập tức để tất cả đối tác khôi phục hợp tác với Giang gia. Sau này em chỉ còn biết dựa vào anh thôi.
Không vấn đề, cứ giao hết cho anh. Phi ca, ai cho ngươi vào đây làm phiền chuyện tốt của ta? Không phải, tôi có chuyện rất quan trọng muốn bẩm báo. Ta rất bận, có gì nói nhanh. Hiện tại Hoàng tổng đã bảo những đối tác đó khôi phục hợp tác với Giang gia rồi. Lão phu nhân vẫn chưa biết phải làm sao bây giờ. Phi ca, vậy chuyện của em? Đi, mau về nhà với ta. Phải nhanh hơn lão phu nhân. Đuổi cả nhà bọn họ ra khỏi Giang gia cho ta, nếu không ta sẽ tiêu đời. Đi, Phi ca. Tránh ra. Đi, Phi ca. Bà nội, sao bà đến mà không báo trước một tiếng? Ba mẹ con đi bệnh viện rồi. Tôi đến tìm cô để cô phụ trách bộ phận kinh doanh. Mới có mấy ngày đã gây ra nhiều chuyện như vậy. Đắc tội với khách hàng, vi phạm quy định, còn biển thủ công quỹ mua xe. Trong lòng cô còn có tôi không? Bà nội, cháu không có. Không có. Giang Thanh Tuyết, cô tưởng chúng tôi ngu ngốc sao? Lúc nãy vào cửa thấy có một chiếc xe sang trọng đậu ở cửa. Đừng có chối quanh co nữa. Ai chối quanh co? Tên vô dụng, người đã về rồi sao? Được rồi, anh giải thích xem. Chiếc xe sang trọng ở cửa là chuyện gì? Là Diệp Mặc mua. Hắn ta chỉ là tên vô dụng. Hắn ta làm sao mua nổi xe sang? Cô tưởng chúng tôi ngu sao? Không cần nói nữa. Giang Thanh Tuyết, cô thật khiến tôi thất vọng. Từ nay về sau, cô cút khỏi Giang gia cho tôi. Đây là giấy tờ mua xe của tôi. Mọi người có thể đi kiểm tra. Nếu chiếc xe này có liên quan gì đến Giang thị tập đoàn thì mọi người cứ việc đưa tôi vào đồn cảnh sát. Xe là do cậu mua. Đồ vô dụng. Lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Đúng vậy, tôi lấy đâu ra tiền? Không cần phải giải thích với các người. Chỉ vì chuyện cái xe mà muốn đuổi Thanh Tuyết ra khỏi Giang gia sao? Bà nội, bà có phải thấy Thanh Tuyết dễ bắt nạt không? Đồ vô dụng. Ngươi tưởng chỉ vì chuyện cái xe này mà bà nội mới đuổi các ngươi ra khỏi Giang gia sao? Ta hỏi ngươi, việc đã giải quyết xong chưa? Theo như thỏa thuận, hôm nay các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Xem ra tin tức đến tai ngươi đã bị ngươi chặn lại rồi. Bà nội vẫn chưa biết gì cả. Đồ vô dụng, ngươi đừng có vu khống ta. Bây giờ đã đến lúc rồi. Ta vẫn chưa thấy kết quả như mong muốn. Theo như thỏa thuận, cả nhà các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Giang Phi, đừng diễn nữa. Đây là đoạn ghi âm cuộc gọi giữa ngươi và Hoàng Dương. Nghe đi. Đồ vô dụng. Đoạn ghi âm này chắc chắn là giả. Ngươi muốn dùng cái này để lừa bà nội sao? Vốn tưởng ngươi là người thật thà, không ngờ ngươi lại tâm cơ như vậy, làm ra thứ này để lừa chúng tôi. Bà nội, bà nhất quyết muốn đuổi chúng con ra khỏi Giang gia sao? Nếu cậu không làm những chuyện mất hết nhân tính đó, ta sẽ không đuổi cậu ra khỏi Giang gia. Nếu cậu có thể chứng minh đoạn ghi âm này là thật, ta không những không đuổi cậu ra khỏi Giang gia, mà còn cho cậu làm người thừa kế Giang gia. Không cần. Người thừa kế nho nhỏ của Giang gia thì tính là gì? Vào đi. Bà muốn chứng minh thì tôi sẽ chứng minh. Lão phu nhân, tất cả đều là chủ ý của Giang Phi. Là hắn sợ Giang Thanh Tuyết cướp mất vị trí người thừa kế, bảo ta uy hiếp cô ấy, còn bảo ta ngủ với cô ấy, còn bảo ta đuổi cô ấy ra khỏi Giang gia. Tên khốn, người câm miệng. Con sai rồi. Tất cả những gì con làm đều là vì Giang gia. Đừng đuổi con ra ngoài. Bà nội. Vợ, anh xin lỗi. Có chuyện anh vẫn luôn giấu em. Hôm nay anh có thể nói cho em biết rồi. Anh là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu. Cái gì? Cậu là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu? Đúng vậy. Thiếu gia chính là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu. Cái gì? Tên phế vật nhà ngươi là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu? Vậy ta còn là tổng thống Tinh Quốc nữa đấy. Đồ ngu. Câm miệng cho ta.
Tuyết Nhi, bà nội có lỗi với con. Hôm nay bà nội xin lỗi con. Giang gia sau này giao cho con. Bà nội già rồi, con nể mặt việc ông nội đã mất, thì hãy tha thứ cho bà nội đi. Bà nội ơi, bà hồ đồ rồi. Tên nghịch tử này tranh giành quyền lực, đem người thân tặng cho người khác, còn giúp đỡ người ngoài hãm hại tập đoàn. Đồ không bằng súc sinh. Từ nay về sau, cả nhà các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Bà nội, con sai rồi. Tuyết Nhi, chẳng lẽ con muốn bà nội quỳ xuống cầu xin con sao? Bà nội, con đồng ý. Con đồng ý với bà. Thiếu gia, phu nhân xảy ra chuyện rồi, bà ấy muốn gặp cậu lần cuối. Thanh Tuyết, mẹ anh xảy ra chuyện rồi, về nhà với anh gặp bà ấy. Đi thôi.